So the presentation is like have you ever felt lonely before, and why? And what should you do to when you're feeling lonely? What should you do when you're feeling lonely? Okay. Yeah. Okay. Yes. Very good. So we try to combine two questions into one, right? And we're gonna do a presentation based on those two questions. Okay. Yeah. All right. So have you prepared it at home yet? Already? Yes, I'm ready. Already. Excellent. Okay. So who wants to start first? Who wants to start first? You want to start first, Miss Jane? Yes, miss. Okay. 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 Yes. Oh, but I think we're missing another person, right? Miss Natalie. Is that right? Miss Natalie, are you there? No. No. Okay. Okay. That's fine. Okay. So Miss Jane, you can start now. I'm sorry. Yep. Yes. Today I will present about the question, have you ever feel lonely? Yes, I have. When I said goodbye my parents to come back to Ho Chi Minh City, I was upset. When my friends forgot my birthday, I think they did not love me anymore. This Oh. feeling usually comes and leaves at a freeze. But sometimes But sometimes loneliness stays with me instead. Especially I even didn't want to leave it. And the most unforgettable experience is holding the college graduation exam. I turned up my phone, stayed at home, and hibernated with my sadness. Overall, I think people have three reasons in common to be alone. First, lack of love. Yeah. We can send the taking care. Sorry. Okay. It's okay. That's fine. It's okay. Uh-oh. Uh oh. Wow. Okay. So I think she's busy a bit. Just Just wait. a little busy. Yeah. She must take care of her son. Yeah. I see. I think so. Yeah. Sometimes the children are happiness, but sometimes they're a bit yeah. Yes, I got it. I got it. Yeah. Okay. Annoying. Yeah. Makes noise. Yeah. Making noises. Yeah. Of course, like children. They're always children. They're nothing different. Yeah. Yeah, that's when I come back to my hometown. My son just always beside me and call, Mom, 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 all day. Oh, man. Sometimes I think like you feel like depressed because of your son. Is that right? Exactly. Back. Huh? Yes. Okay. Yes. All right. We can hear you, Miss Jake. Yes. Okay. You can keep presenting. Yeah. Yes, I will continue. Yeah. Okay. Overall, I think people have three reasons in common to be alone. First, lack of love. We can sense the taking care from the other in some touching and parting moments. Secondly, big value in life. We have those about ourselves in everything. And thirdly, problem in the express of your feelings. It tends to happen with introverts. In fact, the emotions often mix together, and it's so dangerous if we give to revive ourselves. In my opinion, the solution comes from the cause. Self-love helps to overcome the sadness effectively. You should do anything make you happy, such as shopping, sleeping, drinking some beers, traveling alone. Keep
could not do it normal. And secondly, allowing your mistakes and stop comparing yourself to others. It makes you confident to overcome the failure. And finally, learning how to show your sadness and give love to the other. These are important things to bring people closer and reduce the loneliness. And that's all. This is my presentation. Thank you. Okay. Thank you, Miss Jane, very much. All right, so yes, your presentation is great, I would say. However, at first, when I tried to listen to it, so I don't know, just maybe just because of the Wi-Fi connections, right? So there are some words that I couldn't hear clearly, um, but I think it's okay. Like overall, for the overall, all right. So generally, everything is good so far, so good. But there are some words like express, like to show the express. So you can use the now because express is the verb. So you can say show your expressions, okay, expressions, and give up. Like try to link the sounds more because like when you say give up, so it will reduce your fluency. Yeah, try to link the sounds together. Yeah, okay, like give up or ease or yeah, okay, and allowing yourself to make mistake. This is not like allow yourself to allow your mistakes. Okay, like no, allow yourself to make mistake. Yeah, so it makes more sense. Yeah, and the others. Yeah, because we are talking about many other people, not only one. So that's why we have to say the others. Okay. Yeah, and there's another word that I want to ask you is like the hibernate. What does it mean? I mean, like, can I you? would like the word this spread animal sleep during the winter. The winter. During Hibernate. the winter. Oh, okay, I got that word. I Okay. hibernate with my sadness. Hibernate with my sadness. Okay, where did you find that word? Just think. I think about it. Don't say Hibernate. before. And Yeah, then, I yeah, I can say because not many people use that word nowadays. yeah. We're talking about their relationships or something. You know, you just hibernate is a good word, but actually, the normal people that would say you're taking a rest for for a relationship. Yeah, take a rest. Like they usually use that phrase, like instead of using like hibernate. So you makes me to think that like, oh, okay, so this word is so familiar. Like I've heard it somewhere before, but I couldn't remember it. I tried to remember like what to recall my memories. And then I was like, okay, hibernate. So this is like in their a mode, a system mode in your computer. They also have the hibernate mode. This means that it went going to sleep. The computer is going to sleep. So that's why. Okay, yeah, that's a good word, Mr. Chang. Yeah, I think so. I'll write a word for you guys as well. Mình sẽ viết cái từ ra cho mọi người ha. Hibernate. Okay. That's a good word. Hibernate. Yeah. Okay. Yeah. Hibernate. Hibernate. Okay, so you use it like hibernate your relationships, right? Is that right? Mình đúng không? Cách mình dùng là như vậy, phải không, Miss Trang? Hồi nãy Miss Trang nói là cái câu mà hibernate. Trang còn nhớ không? When I feel sad, I turn off my phone, stay at home, and hibernate with my sadness. Hibernate. Like day in with my sadness. Okay. Like để Huy coi cái cách nó dùng thì nó có hợp lý không ha? Tại vì nó còn có một cái danh từ khác. There's another word like with another noun which is hibernation. Thì để coi mình dùng cái nào nó hợp lý hơn là hibernate hay là hibernation. Mình cái ý nghĩa tiếng Việt của Miss Trang muốn nói cái câu đó là như thế nào ta? Giống như là mình chìm đắm trong cái sự buồn bã của mình cũng không có muốn rời khỏi nó. Mình cứ ở nhà mình tắt điện thoại rồi mình cứ buồn như vậy hoài luôn.
Ok, vậy thì mình không mình cái từ hibernate để Huy thấy nó hơi lạ lạ. Trong cái tình huống này thì mình không nên dùng từ hibernate mà mình dùng cái chữ là emerge, merge yourself, um, emerge something, immerse yourself, immerse yourself into cái gì đó là nhấn chìm ha. Nhấn chìm bản thân mình vào cái gì đó ha. Giống như là cái việc mà mình có thể là giải thích là giống như là mình đắm chìm vào cái việc gì đó ha. Immerse yourself ha. Để Huy gõ cái từ ra cho mọi người ha. Immerse yourself, okay, emerge. Oops, không ta. Okay, đây, emerge. It's a verb ha. Okay, emerge yourself. Okay, yeah, immerse yourself into something. Ok, ha, là nhấn chìm bản thân mình vào một cái gì đó, hoặc là Huy cũng có một cái từ khác nữa ha, là đợi Huy một xíu để Huy nhớ lại coi. Nhấn chìm. Ngoài cái chữ immerse thì có cái từ đồng nghĩa từ immerse. Ok, sink. Sink yourself, ok. Người ta nói sink là một cái nghĩa là giống như là đắm chìm, giống như là con tàu bị đắm, nhưng mà đôi khi người ta cũng có dùng cái từ đó để cho cái việc mà nhấn chìm nữa. Ví dụ như ngoài cái chữ immerse Huy nói ra thì nó còn một cái chữ khác nữa là immerse ha. Mà Huy thấy người ta sẽ hay dùng cái từ này hơn, immerse. Cái chữ sink là giống như một con tàu bị đắm ha. The ship is sinking, cái con tàu này đang bị đắm. Thì cái việc của mình gì, I just want to sink myself into the sadness or the sorrow. Nghe nó có vẻ văn chương đúng không? I would sink myself deep into my own sadness và sorrow. My sadness or sorrows. Tôi muốn gì? Sink myself, nhấn chìm bản thân tôi. Deep into, sâu vào trong cái nỗi buồn hoặc là những cái nỗi đau khổ, sorrows. Nghe nó buồn chán, boring. Yes, thì đúng rồi, tại vì cái lúc đó là mình bây giờ mình nhấn chìm cái bản thân mình vào mình, đúng không? Mình tự nhấn mình mà đâu ai nhấn mình đâu, đúng không? Hoặc là I would immerse cũng được ha. Còn cái chữ immerse thì tôi nghĩ là mọi người tốt nhất là mọi người nên dùng chữ immerse hoặc là chữ sink thì nó hay hơn. Cái chữ immerse nó không rõ nghĩa lắm. Đầu tiên Huy nhớ là cái chữ immerse đó, nhưng mà sau đó Huy nhớ là immerse với lại sink nó hợp lý hơn. Yes, người ta dùng nhiều hơn. Ok. Rồi ha, okay. Thank you, Miss Chang. Thank you, Miss Chang, very much for your presentation. Okay. Yes, overall it's good. You know, so far it's good. Nothing to say about it. But like I mean, like the first stage, you know, the first page of your presentation, so it's not really clear by some reasons. I don't know. Maybe just because of the connections, the Wi-Fi connection is not really good. So it has, you know, a bit, you know, difficult to understand at first, but then, you know, at the end of your presentation everything is getting clear because you're giving more signal words into the presentations. Okay, so and also your intonation is going up and down, you know, like more, so that's why, you know, the listeners, they feel more, it's going to be easier for them to understand. Yeah, so and to get the ideas, to get your ideas better. Yeah. Okay. I think so. Just my idea, my own opinions. Okay. Yeah. So maybe at first, so you can put into, you know, some of their signal words. Like I said, like first, second, then, next. You know, and you know, I think, I suppose. You know, you just, you know, have some linking words. Yeah, or some signal words, like for the people to wake up. You know, because when we're trying to say a long speech, so you must, you know, stop at somewhere so the people will say, okay, yeah,
So what happens? What's happening? Okay, just don't just say, a long speech without, without pausing. Yeah, là mình đừng có nói một cái đoạn văn dài nhưng mà mình không có ngắt nghĩ nhiều quá, thì Miss Trang sẽ bị làm cho người ta rơi một cái cảm giác là người ta giống như là đi một cái hành trình dài nhưng mà nãy giờ mình không biết là đi đâu á, giống như là mình không biết, giống như là Miss Trang đưa người ta đi nhưng mà người ta cảm nhận rằng là không biết là Miss Trang đang nói về cái gì. Ý là mình nói về cái gì thì mình xoáy mạnh vô và mình sẽ có những cái khúc mà gọi là nhanh hoặc là chậm trong cái câu nói của mình, ví dụ vậy. Hoặc là mình sẽ có những cái thủ thuật như là mình dừng lại, ví dụ vậy, mình ngưng lại khoảng tầm 1 giây, xong sau đó mình lại nói tiếp, cứ như vậy, giống như là mình chấm câu á, mình chấm ngắt nghĩ á. Giống như hồi xưa mà mình học, mọi người có nhớ là hồi xưa mình học tập làm văn không, tập đọc không, thì cô giáo bắt đọc đó là ví dụ như là ở dấu phẩy thì nghĩ bao nhiêu giây, dấu chấm thì nghĩ bao nhiêu giây, rồi đó là để làm gì cho nó make sense, để cho người ta, cái người nghe, cái listeners, cái người nghe hoặc là audiences là khán giả, họ hiểu được là mình đang dẫn dắt cái câu chuyện và tới ý nào là chấm, rồi ý nào tiếp theo. Chứ còn mình kể một câu chuyện mà mình kể với một cái giọng văn gọi là đều mà mình không có ngắt nghĩ nhiều trong suốt cái khoảng thời gian đó thì người ta sẽ kiểu là người ta bị mông lung á, người ta đang không biết là mình muốn nhấn trọng tâm vào cái chỗ nào đó. Thì cái đó là cái khúc đầu, at the very first phase of your presentation, cái giai đoạn đầu của cái bài thuyết trình của mình nó như vậy. Nhưng mà tới khúc giữa và khúc sau đuôi á, the last phase and the middle phase thì it's getting much better. It was getting much better là nó khá hơn, bắt đầu nó khá hơn nhiều. Tại vì nó sáng hơn là bởi vì Miss Trang bắt đầu cho vô những cái signal words vô, bắt đầu người ta first, second, third, bắt đầu người ta hình dung trong đầu của người ta được là đây là cái thứ nhất, cái thứ gì, thứ ba là bạn này muốn nói về những cái ý này đó, 1, 2, 3, 4 kiểu như vậy, và mỗi ý nó như thế nào thì đó là nó rất là rõ ràng và nó logical. Còn khúc đầu thì nó hơi bị mông lung một xíu. Ok, yes, thì lần sau Miss Trang có thể, ví dụ như mình không thích liệt kê ra thì mình có thể kể nhưng mà mình kể theo cái cách mà nó dừng ngắt nghĩ để tạo nó lớn lên, xong mình nói nhỏ lại chút, các kiểu như vậy. Ví dụ như Huy nói một cái câu đi, Huy đọc một cái câu đi ha, hay là Huy đọc một cái đoạn văn ngắn ngắn để cho mọi người nghe thử ha. Để xem. Rồi, Huy đọc thử một cái loneliness ha. Vậy loneliness, ví dụ loneliness does not depend on how many friends or relationships you have. It depends on the quality of your relationships. Đó, thì nó sẽ có cái chữ gì mình nhấn vô, mình nhấn có ý đồ. Ví dụ loneliness does not depend on how many friends or relationships you or chữ nhỏ hơn, or relationships you have. It depends on the quality of your relationships. Đó, thì nó sẽ có cái ý đồ, Miss Trang hiểu không? Đó, thì nó là như vậy ha. Thì mình cố gắng mình nhấn Huy biết là nó sẽ hơi khó cho Miss Trang, tại vì trước giờ Miss Trang quen với cái giọng văn là nó hơi đều đúng không? Yes, cho nên là đôi khi sửa lại nó hơi challenging một xíu, nhưng mà nếu mình sửa được thì nó sẽ là một cái big difference, một cái huge difference trong cái việc mình học tiếng Anh. Okay, yes. Yes, thank you, Miss Jay, very much. Okay, thank you for your presentations. Okay, that's really good, Toad. Yeah. Okay, so our next, Miss Lee, right? Are you ready? And Miss, okay, Miss Lee, right? Okay, yes. Good. Okay, let's do it. Yes. Today I will present my opinion about the questions. Have you ever feel lonely and why? Okay. I believe that everyone has their own story. Me too. Especially lonely when I live in this bustling city. I wake up every day and always maintain a positive mindset. I am an extrovert. I bring joy and smile to those around me. But when I come home, I feel really lonely. There's no one waiting for me at home, and that's why I stay at the office so late. And I always try. I always try to be okay, but it's really isn't it? When I am sick, I feel very lonely and sad because no one takes care of me, and I thinking and to say with myself,
the light here in my choice. So I am responsible for it. Sometimes the world is not expected. Do not know who to share. Okay. So the first one I want to mention is your pronunciation, because like even though your intonation is super good, I mean it's really really natural, but actually the pronunciation you should focus more on the ending sounds, and as well as to the individual words, single words. For example, um, like trong cái tình huống, yeah, trước cuộc đời nó còn nhiều niềm vui, chẳng hạn như vậy đó, nó sẽ không có ý nghĩa, không có make sense, yeah. Thì một là controlling, hai là gì, bỏ chữ be đi, là gì, you will control it, you possibly, you definitely, mình dùng những cái tính từ mạnh lên, you definitely will control it, or you definitely, you strongly, you totally. So I think I so lucky when I have big family. When I know believe me. Yeah, this time I very regret, and I always ask. So can you describe a bit about your best friend to anyone, to everyone here? Your best friend. Yeah, remember that, okay? This is not your friend. This is not your close friend. This is your best friend, okay? Yeah, I mean, you can say birdie for life. Your buddy for life, best birdie for life. Yeah, I usually say that. All right, so anyone? Anyone? Hello? Yes, about this daughter over 10 years ago. And until now, we treat the other like the second family. We know the other parent, and we call them Papa, Mama, like my parent. And Yeah, okay. happened to my life, I still share with my best friend, and they can help me unconditionally. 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 Yes. Okay. Okay. I had only one best friend. Okay. His name Min. Okay. He always beside me, and he just like as my sibling. Oh, right. Yeah. Yes, he is the guy always to come to complain that's my English and push me to study English to get better. I don't care anything else when I say to him that, hey Ning, I'm so sad, I want to cry. Let's go drink some beer. Okay. And now he is my neighbor. Oh, he always to beside me. Maybe for a long time. Maybe he is my friend in the 10th year. For 10 years. For 10th year. Yeah. Okay. Okay, because I asked you, is that all? It's like that. That's all right? Okay. Yeah. That's all. Okay. Thank you, Miss Lee. Yeah, I could understand that. Yeah, best friend. 10 years. Okay. Mình có thể nói những cái câu như vậy này. Huy để ý có một cái chỗ Miss Lee nữa là we've been friends. We've been friends. Okay. Đã là bạn bè của nhau since for 10 years cũng được. For 10 years. Rồi mình nói rõ cái câu này ra. We've been friends for 10 years. Chúng ta đã là bạn của nhau 10 năm rồi. Có nghĩa là mình dùng cái hiện tại hoàn thành ở đây. Tại sao hiện tại hoàn thành? Là cái sự việc này nó xảy ra từ quá khứ, đúng không? It happens in the past. It's still right. It's still true until now. Until this point of time. Okay. So I have to use the present perfect. Like we've been friends for 10 years. Yeah. Okay. Stand by me. Okay. Who is the only? He's the only guy who's the always stand by me. He's the only guy who is always stand by me. Yes. Who always. Vậy Huy phải sửa lại chút xíu chỗ này ha. Huy lại Huy xíu. Who always stands by me. Okay. Stands by me. Okay.
He's the only guy who always stands by me. Yeah, yeah, he's the only guy who always stands by me whenever I need him. Đứng cạnh tôi, ở bên cạnh tôi mỗi khi tôi cần. Okay, yes, that's all. Okay. Yeah, thank you, Miss Lee, so much. Yeah, for your sharing about your best friend. Yeah, I know. Like for me, my best friend is a man. I mean, like because it's hard for me to have best friend is a girl because I have girlfriends. So because for girls, I still feel like okay, I think I just need to share I just can share for some girls things like about my girlfriends, for example, because when I want to understand my girlfriends more, so I could talk to her. But whenever I talk about something in my life or something which is sensitive and important, những cái chuyện mà trong gia đình nhà cửa này nọ cũng ít. Miss Thảo, I'm sorry name of your best friend, and also this is like he or she, Yes. some basic information. Yeah. Yes. When I was studying in university, I similar to member her member her family member. Oh, okay. You guys so close. You guys were so close. Yes, I live there. I eat there. Yes, There. Past Miss Lee. Past. me and her have family, but a long time I I don't have meet her and sharing with her, but only one, but only stalking by the cell phone messenger. Hmm. Okay. Yes. Anything else? Yes, that's all. Okay. Okay. Thank you, Miss Lee. All right. Thank you, Miss Thảo. All right. Chúng tôi đã ở cùng nhau. Chúng tôi đã là bạn của nhau, đã cùng và mình có một cái đó là gì? When I was studying in my university, I knew her. Tôi biết cô ta. I knew her. I knew her since kể từ khi ha. I was studying in the same university with her. I knew her since I was studying in the same university with her. Tôi biết cô ấy từ khi mà tôi đang học chung trường đại học với cô ấy, đúng không? Đó thì một thằng là một cái câu nó sẽ như vậy. Ok, rồi. Đó thì nó là như vậy, Mr. Đó thì một số cái hơi sửa đại khái là một số cái lỗi sai của mình trong cái lần mình nói. Okay, so thank you, Miss Thảo. Thank you for your sharing about your best friends. Okay, good. Weird. Okay. Is your best friend sometimes weird? Is your best friend sometimes weird? You know weird. Yeah. What does weird mean? Weird. Okay, me, right? Yes. So she hold on the rock and told me. Really? Okay, so what happened then? And the bill by us. Okay. And I Cắn á, yes. Nhưng mà tôi nghĩ là không có dùng cái từ kiểu không có dùng cái từ bite được ha. Ok, vì mình không có dùng cái từ bite đâu ha, mà nó là sting, là con ong nó phải là sting chứ nó không phải là bite là cắn là con vật mà nó có hai cái hàm răng thì nó cắn. Cái này là chích thì đó là sting. Gọi sting, yes, sting. Yeah, quá khứ thì nó sẽ là sting. Wait, sting, yes. Từ quên viết lộn rồi. Sting, yes. Ok, sting là chích ha. Be home. Be home. Ok. Cái chữ sting ha là chích đúng không? Còn hồi nãy Huy quên nói một cái là gì ta? Cái quá khứ của chữ sting là cái gì đúng không? Stung. Yes, okay. Beehive, tổ ong. Alright, very good. Yeah. So Miss Thảo nói lại đi, diễn tả lại xem
là lúc đó là she held a rock, right, and threw it. Okay, she held a rock and stung us, yeah. Và sau đó cái đám ong thì sao, nó rượt đuổi, chase là rượt ha, chase and stung, chích, rượt đuổi và chích chúng tôi. Ok, rồi Miss Thảo nói lại đi. Yes. Yes. She held the rock and threw to the behind. Then the bees chased and chose us. Yeah, okay, thank you, Miss Thảo. Okay, chased. Okay, remember, chased. Yeah, chased and stung us. Okay. Yeah, okay, thank you. All right, so how about anybody else? Like, how about the others? Like, how about your best friends? Are they weird sometimes? No. No. Okay, your best friend is totally normal, right? Okay. How about you, Miss Chang? Not distinguish the directions, right? Yes. Distinguish between đó là nó không phải là directions, nó là gì? Between left and right. Between left and right. Cannot. Nó gọi là một cái dạng gọi là directions. No, disorders. Là một cái hội chứng giống như là bị rối loạn về mặt phương hướng. Directional disorder. Nghe có vẻ hơi nặng nề nhưng mà chính xác là như vậy. Có một số bạn bị cái hội chứng đó, có nghĩa là trong đầu á thì là kiểu biết cái đó là tay trái hay tay phải á, khi mà người ta nói á thì mình nhìn vô cái tay đó, tay phải hay tay trái ta. Bạn Huy cũng có một người bị như vậy, không phải là bạn thân. He's not my best friend, but he has this kind of, this kind of phonemes, like I think phoneme là một cái dạng bệnh như vậy, là mental disorder, không phải là bệnh nữa mà nó giống như là một cái bẩm sinh. Tôi nghĩ như vậy. Mental gọi là directional disorder là những cái bạn này không. Seizures. Yes, good. Yeah, thank you, Miss Trang. Okay, good. Mọi người cũng chú ý ha, những cái chữ như vậy thì mình nên quan tâm một xíu. Sẵn nói luôn, ôn luôn ha, là khi nào trong một cái chữ nào đó ở cuối đuôi có chữ S thì khi nào mình đọc S mà khi nào mình đọc Z. Mọi người có biết cái chuyện này không? No. Ok, không. Ok, rồi Huy sẽ chỉ luôn á. Ở cái level này là mình phải biết những cái đó ha. Thứ nhất, ví dụ cho Huy cho mọi người hai chữ này luôn. Miss Thảo cái này học rồi chứ Miss Thảo. Không luôn là Z. Còn cái chữ cái chữ su phần cùng của nó là chữ E thì mình đặt lên cái cổ họng của mình E. E mà chữ Y ha, Y. Tại vì mọi người còn nhớ cái bản IPA không? Cái bản mà International Phonemic á, thì cái bản đó đây để Huy từ giờ Huy lục lại cái bản đó kể cho mọi người. Để coi cái bản này bỏ lâu quá rồi, không biết nằm đâu mất tiêu không biết nữa. Tôi khổ quá. Bây giờ mấy cái tài liệu để ở đâu rồi? Ôi, cái bản ở đâu rồi ta? Đây. Lâu quá rồi cái nó không. Nằm bản gì consonant đúng không? Vậy thì consonant, nhưng mà consonant thì nó lại chia lại gì? Voice và unvoiced. Đây mọi người thấy nó nhạt, nó đậm không? Unvoiced nó nhạt hơn so với là chữ voice này đúng không? Nè, chữ d đậm hơn, chữ j đậm hơn rồi đúng không? Thì chữ k nó nhẹ hơn, nó nhạt hơn. Vậy thì unvoiced là sao, rồi voice là sao? Thì unvoiced là vô thanh. Vô thanh là sao? Là mình giống như Huy đang nói, mình là voice là có âm thanh, nhưng mà vô thanh, unvoiced là gì? Vô thanh có nghĩa là âm gió. Trong tiếng Anh nó quy định unvoiced theo mọi người. Cái chữ S và cái chữ Z thì cái chữ S là mọi người phát âm sao?